Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện về sự biến đổi đáng kinh ngạc của một vị vua và bài học sâu sắc ông đã học được khi sống một cuộc đời khiêm nhường. Vua S. Vua Angad là một vị vua được định nghĩa bởi sự phù phiếm và nỗi ám ảnh với của cải vật chất. Tài sản yêu thích nhất của ông là một viên ngọc lục bảo không tì vết duy nhất được gắn trên vương miện, thứ mà ông coi trọng hơn rất nhiều so với hạnh phúc của thần dân. Một buổi sáng lạnh lẽo, trong khi đang đếm đồ trang sức của mình, ông đã thô lỗ xua đuổi một bà lão rách rưới đang tìm kiếm một mẩu bánh mì đơn giản. Ông không hề biết rằng, bà là một nữ phù thủy rừng cây quyền năng đang thử lòng tốt của ông. Tức giận vì sự tàn nhẫn của ông, bà chỉ ngón tay gầy guộc vào ông và nguyền rủa: vì ngươi coi trọng một hòn đá hơn một linh hồn, ngươi sẽ phải khoác lên mình lớp da của sinh vật thấp hèn nhất. Với một tiếng bột đáng sợ, vua Angad ngay lập tức bị thay thế bằng một con ếch nhỏ màu xanh ô liu. Ông rơi tuệt xuống một cái xô nước lau nhà và nhanh chóng bị quét ra khỏi lâu đài, trôi dạt vào đầm lầy hoàng gia. Kinh hoàng và phẫn nộ, vị vua trước đây đã cố gắng ra lệnh cho các sinh vật trong đầm lầy, nhưng những lời tuyên bố đầy quyền lực của ông chỉ biến thành những tiếng kêu ột ột thảm hại. The thét. Ông buộc phải học sự thật khắc nghiệt, lạnh lùng của cuộc sống bên ngoài những bức tường lót nhung của mình. Ông phải tìm kiếm côn trùng, tránh những con diệt đói khát và ngủ ẩn mình giữa đám sậy. Tâm trí của ông vẫn là một vị vua kiêu căng, nhưng cơ thể ông lại là sinh vật dễ bị tổn thương nhất trong đầm lầy. Ngày nối ngày trôi qua thành tuần. Angad, con ếch, dần dần bắt đầu thay đổi. Ông phải dựa vào cộng đồng ếch để sinh tồn. Một con ếch bò già dặn, không mang tên là Krum đã dạy ông cách lắng nghe tiếng thì thầm của gió và những thay đổi tinh tế trong nước, những điều mà ông chưa bao giờ để ý khi bị phân tâm bởi chính hình ảnh phản chiếu của mình. Ông bắt đầu bảo vệ những con nòng nọc nhỏ hơn thỏi rắn và chia sẻ những điểm săn mồi tốt nhất. Lần đầu tiên trong đời, ông bắt đầu cảm thấy có ích, không phải vì tước vị, mà vì sự giúp đỡ và lòng dũng cảm chân thành của mình. Ông cảm thấy một sự bình yên mà ông chưa từng có khi làm vua. Một buổi chiều, một cô hầu bếp trẻ tuổi từ lâu đài, một cô gái nhân hậu tên là Elara, đến đầm lầy để hái thảo mộc. Cô phát hiện ra con ếch trông rất có phẩm giá đang ngồi trên lá sen. Nó không chạy trốn như những con khác. Thay vào đó, nó nhìn cô với vẻ buồn bã sâu sắc, đầy thấu hiểu đến nỗi cô xúc động. Ôi, sinh vật bé nhỏ đáng thương, để cô thì thầm, nhẹ nhàng bế nó lên. Trông ngươi như đang mang gánh nặng của cả thế giới vậy. Cô đặt một nụ hôn mềm mại, ngây thơ lên trán nó, một cử chỉ của lòng trắc ẩn thuần khiết, không vụ lợi. Khoảnh khắc môi cô chạm vào da nó, một ánh sáng vàng rực rỡ bao trùm lấy con ếch nhỏ. Ông cảm thấy tứ chi mình duỗi ra, cột sống thẳng lại, và chiếc vương miện, thứ mà ông căm ghét khi phải xa rời, bỗng nhiên xuất hiện trên đầu. Ông lại là vua Angad, đứng sừng sững trước cô hầu gái đang kinh ngạc. Nhưng ông đã thay đổi cơ bản. Việc đầu tiên ông làm là xin lỗi Elara vì sự thờ ơ trong quá khứ của vương quốc và hứa hẹn với cô một cuộc sống tốt đẹp hơn. Ông trở về lâu đài và ngay lập tức sử dụng quyền lực của mình để phục vụ người dân, chứ không phải cái tôi của mình. Ông thay thế những luật lệ tàn nhẫn bằng những luật lệ tử tế và tháo viên ngọc lục bảo khỏi vương miện, dùng số tiền đó để xây bệnh viện cho người nghèo. Ông biết rằng, những kho báu vĩ đại nhất không nằm trong hầm chứa, mà nằm trong những kết nối và lòng tốt được chia sẻ giữa những sinh vật sống. Bài học truyền cảm hứng. Giá trị thực sự của một người không được đo bằng vị trí cao hay khối tài sản lớn, mà bằng chiều sâu của lòng trắc ẩn. Sự khiêm tốn có thể là sức mạnh lớn nhất để chuyển hóa, dạy cho chúng ta rằng để thực sự lãnh đạo, trước tiên chúng ta phải học cách phục vụ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.